Bên dưới vẻ ngoài yếu ớt ẩn chứa một trái tim hoàng dã. Anh ấy kích lớn một mình không có tiếng động. Xe vào kho trong một lần. Dây cốp xe thay đổi tưởng chừng nhà. Đều khóa thẻ dừng cước. Bếp nở. Ra xào phô mai trà chiều tây. Buổi sáng pha cà phê đầu tiên đưa quá trình 10 năm sau. Cô gái này nhìn mềm yếu. Lòng can đảm không lớn như bình thường. Lái một vở kịch lớn thì dám một mình xông vào không có tiếng tốt. Lùi xe vào kho. Thà đáng ngờ. Cô nghĩ anh ta đến đây để sống sót. Mở cốp xe ra, tôi mới phát hiện anh ta đến để chỉnh nhà. Gói thiết bị lớn và nhỏ này, không biết còn tưởng bạn muốn tham gia dự án lớn nào. Nhìn cái này xem, ngay cả găng tay chuyên nghiệp cũng mang theo. Cảm giác nghi lễ trực tiếp đầy. Hôm nay hắn sẽ ở nơi hoang vu này, đặt cho mình một phòng đơn sang trọng. Nhắc giác khung lửa trước đã. 3 lần 5 chia 2 hành động sạch sẽ. Sau đó sửa bổ sung vào lều. Công viên mẫu của một ngôi nhà nhỏ di động sẽ xuất hiện. Đừng vội, vẫn chưa xong đầu. Phòng ngủ cắm trại của người bình thường, hắn trực tiếp lấy ra giường gấp. Hoạt động này là thật, cho tôi xem. Chủ yếu là chỉ phòng ngủ ở nhà đến đây. Sớm thôi, một chiếc giường trại cách mặt đất 30 cm là xong rồi. Tạm biệt hoàn toàn độ ẩm của mặt đất. Cô gái trực tiếp dựng lều lên giường, lại khóa thẻ từng cái một. Chủ đánh một cái ổn định như núi thảo. Kéo rèm cửa lên, một chiếc sang trọng với khung giường riêng biệt đều đã hoàn thành. Phòng ngủ có rồi, tiếp theo bắt đầu xây dựng nhà bếp nở của mình. Đồ dùng nhà bếp và bán chuyên nghiệp này. Tôi nhìn liền biết bữa cơm tối nay không đơn giản. Bận xong bên ngoài, hắn lại bắt đầu sắp xếp quần áo mền trong lều. Ngay cả chăn cũng được lựa chọn cẩn thận. Muối hoang dã nhiều, phun chống côn trùng 360 độ xung quanh khu vông thoải mái không có côn trùng. Công việc xây dựng hoàn thành. Vông tròn vơi sáng bóng mà cô gái lấy ra khỏi túi. Máy bơm hơi điện mở ra, không một lát lấy ra một vòng bơi sang trọng quá khổ. Anh ấy ôm vòng bơi đến dòng suối bên cạnh, chuẩn bị đến nơi này tìm nhạc nước riêng của mình. Vui vườn nằm trong dòng suối mát mẻ. Cảm giác này không nên quá nông cạn. Điều còn thái quá hơn là hắn còn chuẩn bị gà rán mì vỏ, trực tiếp pha trà chiều trên suối. Người khác chơi nước hắn ăn cơm. Sau hoạt động này thực về là giảm xuống hẳn tốn công. Ăn uống đủ, quay lại lều và thổi quạt nhỏ để ngủ trưa. Đây mới là cuộc sống. Ngay cả thỏ rừng gần đó cũng chạy đến xem. Chắc là đang nghĩ đây là đâu ra đại thần. Buổi tối cô gái mở tủ lạnh, bắt đầu chuẩn bị bữa tối sang trọng hôm nay. Món chính là gà xào cay bí mật, xào cùng với các loại nấm, mùi thơm. Cuối cùng rắc phô mai linh hồn vỡ, đậy đắp nồi, chờ món ngon được sinh ra. Khoảng cách chờ đợi, mở thêm một chai rượu gạo ướp lạnh, sống cần một chút xay. Phô mai trong nồi đã tan hết rồi. Hiệu ứng kéo dây trực tiếp đầy đủ. Một miếng xuống siêu hài lòng. Ăn hết gà, phần súp còn lại cũng không để lãng phí. Đổ cơm vào để làm cơm chiên tinh chất. Cô gái ngồi trên ghế ăn cơm cháy, tận hưởng đêm yên tĩnh của riêng mình. Đêm khuya rồi, kéo khóa lều lại, tắt đèn đi, ngủ trong vòng tay của thiên nhiên. Ngày hôm sau, cô gái thức dậy trong ánh sáng ban mai, sức sống, kéo lều ra, chuyển động kéo dài trong rừng, hít thở không khí han âm buổi sáng. Cả người đều vui vẻ. Bữa sáng phải tinh tế, thịt xông khỏi bánh mì, trứng cũng không thể thiếu. Đào một cái lỗ ở giữa bánh mì, cách ăn mới lạ này rất sáng tạo. Cho dầu vào nồi, bánh mì lần lượt lấp đầy lỗ bằng hành lá, thịt xông khói và trứng sống. Nghi thức vẫn chưa kết thúc. Tự tay xay thêm một tách cà phê mới pha, đánh thức bùi ngủ. Bánh mì nướng, xong vào trứng lửa, chín ngay lập tức này ai chịu được. Sau khi thưởng thức bữa sáng thần tiên này, đã đến lúc nói lời tạm biệt với thung lũng này. Cô gái nhanh chóng tháo lều ra, đóng gói tất cả đồ đạc. Hành động một lần, cuối cùng anh ta lái xe đi đến ngày tiếp theo với thiên nhiên.